thiêng. Kính chào quý vị các bạn. Carmen đang đứng trước Quan Âm Phật Đài thành phố Bạc Liêu tại phường Nhà Mát, tại phường Nhà Mát thành phố Bạc Liêu. Quan Âm Phật Đài cách trung tâm thành phố Bạc Liêu khoảng 8 km. Quý vị các bạn, và đây cũng là một cái địa điểm văn hóa tâm linh, một địa điểm du lịch tâm linh mà rất là phổ biến đối với không chỉ là đồng bào ở đồng bằng sông Cửu Long mà còn cả những Phật tử trên cả nước. Cái Quan Âm Phật Đài này được người ta tin rằng đây là một cái nơi mà rất là linh thiêng. Thì ngày trước thì cái tượng Phật Đài phía xa phía bên trong kia ngày xưa đó thì người ta nghĩ là cái tượng Phật Đài đó là nằm ngay bên cạnh mép nước. Và bây giờ thì theo thời gian thì đất bồi lên, bây giờ thì nơi đây đã trở thành một cái khu đất liền. Còn ngày trước là ngay ở dưới chân của mẹ Quan Âm Bồ Tát là ngay cái mép nước biển luôn. Hôm nay là, thưa quý vị các bạn, hôm nay là ngày rằm tháng Giêng âm lịch năm Tân Sửu năm 2021, và quý vị các bạn cũng có thể thấy bà con thiện nam tín nữ ở các nơi đang đổ về và Quan Âm Phật Đài ở Bạc Liêu rất là đông. Hai bên đường chúng ta có thể thấy hoa rồi các những cái gánh hàng đầy đủ hết tất cả mọi thứ. Đề phòng các đối tượng trộm cắp móc túi. Quý khách chú ý để giữ gìn tài sản, nhất là điện thoại, mất tiền, dây chuyền, túi xách. Đề phòng các đối tượng trộm cắp móc túi. Theo lời kể của những người dân địa phương thì Quan Âm Phật Đài nơi đây, mẹ Nam Hải ở tại Bạc Liêu này rất là linh thiêng. Đó, cái lối đi từ cái cổng chính đi vào bên trong này mình khoảng mấy trăm mét để đến được cái tượng của để đến được cái Phật Đài của mẹ Quan Âm. Từ xa thôi chúng ta cũng có thể nhìn thấy là từ phía sau lưng của mẹ Quan Âm thì chúng ta cũng có thể thấy được cái màu của cái tượng của mẹ Quan Âm Bồ Tát này có một cái màu xanh nhạt. Kính thưa quý vị các bạn, thì tượng đài Bồ Tát Quan Thế Âm là phục vụ cho nhu cầu tín ngưỡng cho đông đảo đồng bào, những người dân làm nghề biển trong cái khu vực tỉnh Bạc Liêu này, và là ngọn hải đăng cho tàu thuyền đánh bắt xa bờ. Thì theo lời kể của một số ngư dân thì họ tin rằng mỗi lần đi biển thì từ ngoài biển, từ ngoài khơi xa họ nhìn về cái tượng của mẹ Quan Âm đó, thì khi mà có cảnh báo bão, nó giống như là một cái ngọn hải đăng mà có những cái tín hiệu, phát ra những cái tín hiệu rất lạ, để là lập tức họ quay trở vào bờ. Đó. Để giữ gìn tài sản, nhất là điện thoại, mất tiền, dây chuyền, túi xách. Đề phòng các đối tượng trộm cắp móc túi. Quý khách chú ý Đá vào. là điện thoại, mất tiền, dây chuyền, túi xách. Đề phòng các đối tượng trộm cắp móc túi. Quý khách chú ý. Trong đời sống của người dân địa phương ở Bạc Liêu này thì đặc biệt là người dân Vạn Chài sống bằng nghề đi biển, thì mẹ Quan Thế Âm, mẹ Nam Hải là cái người luôn lắng nghe những bất trắc khổ đau và chở che mọi người khỏi sóng gió khi mà đi trên bờ cũng như lẫn khi ra biển. Chính vì vậy cái sự kính ngưỡng của người dân bản xứ và Phật tử gần xa
thì ngày càng thẩm thấu trong mọi hoàn cảnh sống, và đó cũng chính là cái niềm tin vững chắc thiêng liêng trong đời sống của họ. Hôm nay là ngày rằm tháng Giêng, đúng ngày rằm tháng Giêng. Hôm nay là ngày 26 tháng 2 năm 2021 dương lịch, và là ngày rằm tháng Giêng năm Tân Sửu 2021. Thì quý vị và các bạn có thể nhìn thấy không khí bà con đi về đây lễ chùa rất là đông. Ở trên tay của Bồ Tát Quan Thế Âm là có tay mẹ cầm một cái bình nước cam lộ để cứu vớt chúng sinh và gieo vào lòng người con xứ biển và Phật tử xa gần cái niềm tin về sự cứu độ và lòng từ bi không bờ bến của mẹ. Thì ban đầu người ta nói rằng Quan Âm Phật Đài ở Bạc Liêu này ngày trước là chỉ là một cái căn nhà nhỏ, căn nhà lá rất là đơn sơ, nằm ở ngay cái mép biển. Nó nằm ở trên một cái khu đất nhỏ ven biển thôi, xung quanh là bùn lầy và những cái rừng cây mắm, cây đước. Rồi cái ngôi chùa này được lập nên để là cầu an cho bà con cô bác ngư dân đi ra biển. Thì họ mong rằng Phật Bà sẽ phù hộ bình an cho những người mà đánh bắt xa bờ để về nhà an toàn. Nhưng mà đến năm 1973 thì Hòa Thượng Thích Trí Đức đã đến đây và nhận ra sự linh thiêng của cái nơi này, nên đã cho xây dựng thành một cái ngôi chùa khang trang hơn. Ở phía bên trái của Phật Đài đó, chúng ta thấy bên trái của Phật Đài thì cũng có một cái công trình mà họ gọi là Điện Quán Âm. Đó, Điện Quán Âm này. Đây là Điện Quán Âm, là cái dãy nhà rộng lớn nằm ở phía bên trái tượng Phật Bà mà nhìn ra từ phía trong ra ngoài cổng. Chúng ta cũng có thể nhìn thấy các mái ngói âm dương này, tất cả kiến trúc của cái Điện Quán Âm này được xây dựng theo kiến trúc cổ, kiến trúc chùa cổ của Việt Nam. Đó. Còn phía bên phải của tượng Phật Bà bên kia thì cũng có một cái công trình nữa, cũng có một dãy nhà nữa mà họ gọi là Điện Địa Tạng. Ở phía trước này còn có một ngọn núi nữa. Người ta nói là phía trước tượng Phật Bà có một ngọn núi gọi là núi Quán Âm, được xây dựng phía trước tượng Phật Bà, nơi hướng ra biển. Mình đi ra tìm thử. Thì cái núi Quán Âm này được xem là một cái công trình rất là kiến trúc rất là đậm nét Phật giáo. Để coi núi Quán Âm nằm ở đâu đó. Quý vị và các bạn có thể thấy quý bà con cô bác thiện nam tín nữ khắp nơi hành hương về đây rất là đông. Chính vì vậy cho nên là ủa đâu có thấy núi Quán Âm nằm đâu ta? Nó phía trước tượng Phật Bà có cái núi Quán Âm là ở đâu đây? Chắc bên đây quá, không biết phải không?
Mình cũng không biết ở đây có phải là núi Quán Âm hay không, nhưng mà ở trong cái khuôn viên này là mình thấy họ xây dựng, họ đặt rất là nhiều cái. Dạ. Núi Quán Âm là ở đây hả cô? Núi hả? Núi Quán Âm hả? Đó, mình thấy ở đây có rất nhiều cái tượng đài của mẹ Quan Âm. Đó. Trong khuôn viên này có rất nhiều luôn á. Phía sau là ngồi là có những cái dãy núi đá mà nhân tạo. Mình nghĩ đây chính là cái khuôn viên của núi Quán Âm đây. Chắc ở đây quá, chắc ở đây khu này là cái khu núi Quán Âm quá. Đây, có rất nhiều cái tượng của mẹ Quan Âm, ở phía trước này cũng vậy. Đời từ đại bi của cậu cứu nạn quảng đại linh cảm quán thế âm Bồ Tát. Và mỗi cái tượng của mẹ Quan Âm có một cái tư thế khác nhau. Đó. Đây là mẹ ngồi và trong một cái màu sắc trang phục cũng khác nữa. Đây là màu xanh da trời. Đó. Và nãy bên kia là màu xanh ruột chuối. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Ủa, ở đây có tới chắc khoảng mấy, không biết là bao nhiêu tượng luôn á hả? Nhiều tượng của mẹ Quan Âm quá ha, quá trời luôn. Nè. Ở đây chắc có tới mấy chục tượng luôn. Nãy giờ anh đi anh thấy là đó. Mà mỗi tượng đều một tư thế khác nhau á. Bên kia nữa. Ở đây cũng có một tượng khác đây nè. Tức là các cái sắc thái khác nhau của Phật Quan Âm. Để thử bao nhiêu tượng Phật. Đây là nổi bật ở đây là núi Quán Âm, xây dựng núi Quán Âm, công trình kiến trúc đậm nét Phật giáo trong lòng núi tái hiện lịch sử Đức Phật thuyết kinh hóa pháp. Bồ Tát Quán Thế Âm xuất hiện với tổng Đà La Ni là 84 vị Bồ Tát. Đó, bên đây cũng là một cái khác nữa. Tổng cộng là 32 pho tượng Bồ Tát. Ở đây là Thủy Nguyệt Quán Âm.
Còn đây là cái bức tượng Ngư Lam Quán Âm. Đó, và đây là Long Đầu Quán Âm. Chú ơi, chú Coleman cho con xin chụp một tấm đi chú. Đây con đây, đây. Đây, đứng lại chụp. Dạ, kính thưa quý vị các bạn, thì sau khi đi một vòng của cái công trình kiến trúc núi Quán Âm này thì mình nhận thấy là mình đếm không biết có chính xác hay không, có tổng cộng là 32 bức tượng của Quan Thế Âm Bồ Tát ở các sắc thái khác nhau. Đến đây thì chắc Coleman sẽ được khép lại video này tại đây. Ngày hôm nay là ngày rằm tháng Giêng, âm lịch năm Tân Sửu 2021. Mình nghĩ đây là cái duyên lành đưa mình về Bạc Liêu, rất là đúng cái ngày hôm nay. Và chiều hôm nay, tối hôm nay cũng là cái buổi diễn ra chương trình show diễn cuộc đời cùng với tài nữ Ngọc Cần tại Bạc Liêu. Quý vị các bạn có về Bạc Liêu thì mình nghĩ đây là một trong những cái điểm đến văn hóa tâm linh mà tất cả những người hành hương, những cái tín đồ của Phật tử gần xa nên đến đây một lần. Cái Phật đài Quan Âm ở tại Bạc Liêu thì không biết chính xác từ lúc nào, nhưng mà người ta nói rằng là ở Phật đài Quan Âm ở đây, mẹ Nam Hải ở đây là một trong những cái Phật đài mà linh thiêng nhất và có từ sớm nhất, không biết từ lúc nào. Mình sẽ được chào tạm biệt quý vị các bạn ở đây, và cũng rất là vui được giới thiệu với quý vị và các bạn thêm một cái địa điểm nữa mang tính văn hóa tâm linh ở tại Bạc Liêu này. Mong quý vị các bạn ở gần xa có dịp về đây thì hãy ghé đây một lần. Xin chào tạm biệt.